Xin chào các bạn. Chào mừng các bạn đã đến với buổi chia sẻ ngày hôm nay. Chúng ta thường nghe về những kiểu tính cách như Alpha, những người lãnh đạo mạnh mẽ, hay Beta, những người dễ gần và luôn hòa đồng. Nhưng có một nhóm người đặc biệt khác được gọi là Sigma Males. Họ không ồn ào, không cố gắng nổi bật, nhưng lại sở hữu một sức hút đầy bí ẩn. Bạn có bao giờ thắc mắc tại sao những người đàn ông Sigma lại bị hiểu lầm là lạnh lùng và xa cách chưa? Họ thực sự là ai? Và điều gì làm họ khác biệt? Hãy cùng mình khám phá tất cả trong bài nói ngày hôm nay nhé. Chắc chắn bạn sẽ ngạc nhiên khi hiểu rõ hơn về kiểu người này. Sigma Males, hay còn được gọi là những người đàn ông Sigma, là một kiểu người đặc biệt trong xã hội. Họ không đi theo khuôn mẫu truyền thống của Alpha thống lĩnh hay Beta phụ thuộc, mà tự mình chọn con đường riêng, độc lập, không phụ thuộc vào chuẩn mực xã hội thông thường. Tuy nhiên, chính sự khác biệt này khiến họ thường bị hiểu lầm là lạnh lùng và xa cách. Điều này không xuất phát từ sự vô cảm, mà là từ cách họ xử lý cảm xúc, tư duy và giao tiếp khác biệt so với số đông. Trong bài viết này, chúng ta sẽ đi sâu vào phân tích 7 đặc điểm chính khiến Sigma Males bị hiểu lầm như vậy, với các ví dụ thực tế và phân tích tâm lý để hiểu rõ hơn về con người đặc biệt này. 1. Chán ngấy sự giả tạo. Một trong những đặc điểm nổi bật nhất của Sigma Males là sự cẩn trọng trong các mối quan hệ. Họ không dễ dàng kết bạn hoặc tham gia vào các hoạt động xã hội chỉ để hòa mình vào đám đông. Điều này đến từ sự mệt mỏi và chán ngấy đối với những điều giả tạo mà họ thường xuyên chứng kiến trong xã hội hiện đại. Hãy tưởng tượng bạn tham gia một buổi tiệc, nơi mọi người đang cố tỏ ra thân thiện và kể những câu chuyện khoe mẽ nhưng không thực tế. Trong khi phần lớn mọi người có thể cười hùa hoặc góp chuyện để giữ phép lịch sự, Sigma Male lại chọn cách giữ im lặng, quan sát và không hòa mình vào vở kịch đó. Ví dụ thực tế, một Sigma Male có thể ngồi lặng lẽ trong một góc tại bữa tiệc, quan sát cách mọi người tương tác. Anh ấy nhận ra rằng nhiều mối quan hệ ở đây chỉ là bề nổi. Người này tỏ ra thân thiết, nhưng ngay sau đó lại nói xấu sau lưng người khác. Thay vì tham gia vào những cuộc trò chuyện sáo rỗng, anh chọn cách lùi lại, vì anh không muốn bị cuốn vào những điều giả dối. Phân tích tâm lý. Sigma Male có khả năng nhận diện sự giả tạo rất nhanh chóng, và điều này khiến họ cảm thấy mệt mỏi với các mối quan hệ xã giao hời hợt. Họ không phán xét người khác, nhưng cũng không muốn bản thân bị cuốn vào những tương tác không chân thật. Hành động giữ khoảng cách của họ không phải là khinh thường, mà là cách họ bảo vệ sự chân thật của mình. Tuy nhiên, điều này thường bị hiểu lầm là xa cách hoặc khó gần. 2. Kiểm soát cảm xúc mạnh mẽ. Sigma Males nổi bật với khả năng kiểm soát cảm xúc tuyệt vời. Trong khi nhiều người dễ dàng bị chi phối bởi cảm xúc, họ luôn giữ được sự bình tĩnh và lý trí ngay cả trong những tình huống căng thẳng. Điều này không có nghĩa là họ không có cảm xúc, mà là họ biết cách làm chủ và không để cảm xúc lấn át quyết định của mình. Ví dụ thực tế, hãy hình dung một tình huống tại nơi làm việc khi một đồng nghiệp cố tình nói những lời xúc phạm hoặc công kích để kích động bạn. Thay vì phản ứng ngay lập tức bằng sự tức giận, Sigma Male sẽ giữ thái độ điềm tĩnh, lắng nghe và trả lời bằng những lập luận chặt chẽ lý trí. Thậm chí, anh ta có thể bỏ qua lời khiêu khích nếu thấy nó không đáng để đáp lại. Phân tích tâm lý. Sigma Male hiểu rằng phản ứng cảm xúc bộc phát không bao giờ mang lại kết quả tốt. Thay vào đó, họ chọn cách xử lý mọi việc bằng tư duy lý trí. Sự bình tĩnh này xuất phát từ khả năng làm chủ cảm xúc và hiểu biết sâu sắc về con người. Điều này thường khiến họ bị hiểu lầm là vô cảm, nhưng thực tế là họ đang chọn lọc cách phản ứng sao cho hiệu quả nhất. 3. Giữ kín cảm xúc. Trong thời đại mạng xã hội, nơi mọi người thường xuyên chia sẻ mọi cảm xúc cá nhân từ niềm vui cho đến nỗi buồn, Sigma Males lại chọn cách giữ mọi thứ cho riêng mình. Họ không cảm thấy cần thiết phải phơi bày cảm xúc của mình ra trước công chúng, mà thay vào đó, họ xử lý chúng một cách lặng lẽ trong không gian riêng tư. Ví dụ thực tế, một Sigma Male có thể đang trải qua giai đoạn khó khăn như mất người thân hoặc đối mặt với áp lực công việc lớn. Thay vì đăng tải những trạng thái tâm trạng trên mạng xã hội hay tìm đến sự đồng cảm từ bạn bè, anh ấy chọn cách tự mình vượt qua. Anh có thể đi dạo một mình, viết nhật ký hoặc thậm chí thiền để đối mặt với cảm xúc của mình.
Phân tích tâm lý. Với Sigma Male, cảm xúc là một phần rất riêng tư và họ coi nội tâm là nơi tôn nghiêm cần được bảo vệ. Việc giữ kín cảm xúc không có nghĩa là họ không tin tưởng người khác, mà chỉ đơn giản là họ cảm thấy thoải mái hơn khi tự mình giải quyết vấn đề. Sự kín đáo này đôi khi tạo cảm giác họ không gần gũi, nhưng thực tế là họ chỉ đang bảo vệ sự độc lập và tự chủ của mình. 4. Tư duy kỹ lưỡng trước khi nói. Trong một xã hội nơi mọi người thường nói mà không suy nghĩ, Sigma Males lại làm điều ngược lại. Họ luôn cẩn thận chọn từ ngữ và suy nghĩ kỹ trước khi phát ngôn để đảm bảo rằng mỗi lời nói của mình đều có giá trị và ý nghĩa. Ví dụ thực tế, trong một cuộc họp nhóm, khi mọi người đang tranh luận sôi nổi và đưa ra nhiều ý kiến khác nhau, Sigma Male sẽ im lặng quan sát và phân tích tình hình. Anh chỉ lên tiếng khi đã có một quan điểm rõ ràng và muốn đóng góp ý kiến thực sự mang tính xây dựng. Phân tích tâm lý. Sigma Male coi lời nói là vàng và họ không muốn lãng phí nó vào những cuộc hội thoại vô nghĩa. Họ biết rằng một câu nói đúng thời điểm có thể thay đổi cục diện, trong khi những lời nói thiếu suy nghĩ chỉ làm rối thêm vấn đề. Sự im lặng của họ không phải là thờ ơ, mà là sự tôn trọng dành cho cuộc trò chuyện. 5. Không cười để làm hài lòng người khác. Nhiều người thường cười hoặc thể hiện cảm xúc một cách gượng ép để làm hài lòng đám đông hoặc giữ phép lịch sự. Tuy nhiên, Sigma Males không làm điều đó. Họ chỉ cười hoặc thể hiện cảm xúc khi điều đó thực sự chân thành và đến từ cảm giác thật của họ. Ví dụ thực tế, trong một buổi gặp mặt bạn bè, khi mọi người cùng cười vì một câu chuyện hài hước, Sigma Male sẽ không cố gắng cười theo nếu anh thấy nó không buồn cười. Anh giữ biểu cảm tự nhiên, thậm chí có thể không phản ứng gì nếu câu chuyện không hấp dẫn. Phân tích tâm lý. Sigma Male không cảm thấy áp lực phải tuân theo các chuẩn mực xã hội về cách thể hiện cảm xúc. Điều này phản ánh sự chân thật và tự do trong cảm xúc của họ. Tuy nhiên, điều này cũng khiến họ dễ bị hiểu lầm là lạnh lùng hoặc không thân thiện. 6. Không tìm kiếm sự xác nhận từ người khác. Một đặc điểm nổi bật khác của Sigma Males là sự tự tin và độc lập. Họ không cần sự xác nhận từ người khác để cảm thấy an toàn về bản thân hay quyết định của mình. Họ tự tin vào giá trị của mình và không cảm thấy cần phải chứng minh điều đó với ai. Ví dụ thực tế, nếu Sigma Male muốn thay đổi công việc hoặc bắt đầu một dự án mới, anh ấy sẽ tự đưa ra quyết định mà không cần hỏi ý kiến gia đình hay bạn bè. Anh tin vào khả năng và phán đoán của mình và không để ý kiến bên ngoài ảnh hưởng. Phân tích tâm lý. Sự độc lập này đến từ lòng tự tin và hiểu biết sâu sắc về bản thân. Sigma Male không cảm thấy cần phải tìm kiếm sự đồng tình hay khen ngợi từ người khác. Điều này khiến họ trông có vẻ kiêu ngạo hoặc xa cách, nhưng thực chất là họ đang sống đúng với giá trị của mình. 7. Duy trì ranh giới rõ ràng. Sigma Males rất giỏi trong việc thiết lập và duy trì ranh giới cá nhân. Họ không ngại nói không nếu điều gì đó không phù hợp với giá trị hoặc giới hạn của họ. Với họ, việc bảo vệ không gian và thời gian cá nhân quan trọng hơn việc làm vừa lòng người khác. Ví dụ thực tế, một người bạn thường xuyên yêu cầu Sigma Male giúp đỡ trong những việc không thực sự cần thiết. Thay vì nhượng bộ, anh sẽ lịch sự từ chối và giải thích lý do một cách rõ ràng. Phân tích tâm lý. Sigma Male hiểu rằng việc nói không phải là ích kỷ, mà là cách để duy trì sự cân bằng và sức khỏe tinh thần. Anh tôn trọng ranh giới của người khác và mong muốn họ cũng làm điều tương tự với mình. Điều này có thể khiến anh bị hiểu lầm là khó gần hoặc lạnh lùng, nhưng thực tế là anh chỉ đang sống đúng với giá trị của mình. Kết luận. Vậy là chúng ta đã cùng khám phá những lý do vì sao Sigma Males lại thường bị hiểu lầm là lạnh lùng. Thực ra, họ không hề vô cảm, mà chỉ có cách sống độc lập, kiểm soát cảm xúc và duy trì giá trị cá nhân rất riêng. Đây là những con người đặc biệt, luôn giữ vững lập trường trong một xã hội đầy những áp lực và kỳ vọng. Hy vọng qua những chia sẻ hôm nay, bạn đã có cái nhìn rõ hơn về kiểu người đầy bí ẩn này. Nếu bạn thấy nội dung thú vị và hữu ích, đừng quên nhấn like, chia sẻ cho bạn bè và để lại bình luận bên dưới để cùng thảo luận thêm nhé. Cảm ơn các bạn rất nhiều vì đã lắng nghe. Hẹn gặp lại trong những buổi chia sẻ tiếp theo.